dạy thầy đang là giảng là giáo sư ngành năng lượng rồi tại trường Trung Quốc ở Hàn Quốc ạ. 예전에는 부산 에너빌리티에서 20년 이상 있었고요. Trước đó thầy đã làm hơn 20 năm ở công ty công nghiệp tập đoàn công nghiệp nặng Busan. 발전 분야는 30년 정도 일을 했습니다. Tổng là thầy đã làm hơn 30 năm trong ngành phát điện rồi. 오늘은 에피션시하고 밸런스라는 과목인데요. Hôm nay sẽ là một buổi học liên quan đến hiệu suất và cân bằng nhiệt ạ. 에피션시하고 밸런스로 Đầu tiên sẽ là hôm nay mình học có tổng quan về hiệu suất và cân bằng nhiệt. 발전소의 여러 가지 밸런스들에 대해서 말씀드리고요. Tiếp tục là sẽ học về cân bằng khối lượng, nhiệt và năng lượng ạ. 히 밸런스 상승 계획. Và kế hoạch cải thiện cân bằng nhiệt ạ. 히 밸런스를 비롯한 에피션시 효율 평가 개선. Tiếp tục là các biện pháp như là quản lý về hiệu suất cũng như là KPI ạ. 그리고 이제 예산과 원가와 효율 관련 내용이요. Cuối cùng sẽ là ngân sách và chi phí liên quan đến hiệu suất và cân bằng. 이렇게 교재를 준비는 했는데 사실 오늘은 밸런스를 계산하는 것부터 실습을 한번 좀 해보려고 합니다. Và ngoài ra thì thầy ngoài cái tài liệu em chuẩn bị thì thầy có một cái tài liệu liên quan đến việc thực hành làm thế nào để tính về hiệu suất và cân bằng nhiệt ạ. 제가 엑셀을 좀 이따가 띄울 건데요. 그 많은 분들이 노트북을 가지고 계신데 USB나 아니면 이메일 알려주시면 파일을 다운받으시면 이제 도움이 될 것 Và 같습니다. chúng ta thì thầy chính là thầy sẽ chiếu lên trên bảng nhưng mà em có gửi một cái file Excel rồi đấy ạ. Các bạn gửi thì mọi người có thể nhận file Excel của bạn nhé. 앞부분을 어느 정도 한 다음에 쉬는 시간에 파일을 다운받으시면 그 다음에는 엑셀로 진행을 하겠습니다. Thì mình sẽ giảng qua các cái bài về liên quan đến lý thuyết rồi chút nữa sau giờ nghỉ thầy sẽ giảng thêm về cái file Excel liên quan đến thực hành cân bằng nhiệt ạ. 그러면 뒤에 부분은 좀 시간이 부족할 수가 있는데 이 부분은 그냥 교재를 보시는 걸로 하겠습니다. Thì chủ yếu phần thực hành của mình quan trọng hơn thì thầy sẽ giảng được phần thực hành ở phần cuối. Thì liên quan đến quản lý KPI như chi phí thì mọi người có thể nếu mà thiếu thời gian thì có thể đọc trên tài liệu của thầy có rất là rõ rồi. 밸런스라는 개념부터 말씀드리면 Trước tiên là thầy sẽ nói về cái cân bằng. 밸런스는 같다는 거거든요. 같다 이퀄. Cân bằng có nghĩa là bằng đúng không ạ? Là bằng nhau. 결국은 들어오는 게 나가는 거하고 같아야 되고요. Tức là đi vào thì nó sẽ phải là bằng với cả đi đầu vào sẽ phải bằng với đầu ra đúng không ạ? 지난 금요일에 BOP라는 거를 했는데 BOP는 밸런스 오브 플랜트거든요. Tuần trước thì mình đã học cái BOP rồi đúng không ạ? Là cái balance of plant của nhà máy phát điện đúng không ạ? 그래서 발전소는 보일러, 터빈, 제네레이터 같은 메인 기자재가 있고 Ở nhà máy phát điện thì mọi người biết là sẽ có những bộ phận chính như là boiler rồi turbine rồi máy phát điện đúng không ạ? 다른 팬이 있을 거예요. 박스 안에. 보일러, 터빈, 제네레이터 같은 여러 기자재가 있고 그 다음에 부대 기자재, 옥스 설비라고 하는 다양한 여러 가지 기자재가 있습니다. Ngoài những cái thiết bị chính như là boiler, turbine hay là máy phát điện thì nó sẽ có những bộ phận bổ trợ đúng không ạ? 주기기와 보조기기를 다 더해서 발전 플랜트가 구성이 되는데요. 정말 Tổng những cái thiết bị bổ trợ cộng với những thiết bị chính thì nó sẽ tạo ra là một tổng của nhà máy phát điện ạ. 이거를 빼기를 하면은 PPP 발전소에서 메인 기자재를 빼면 남는 게 BOP예요. Tức là tổng toàn bộ những cái trang thiết bị của một nhà máy phát điện trừ đi những bộ phận chính ví dụ như là boiler hay là turbine hay là máy phát điện thì sẽ còn lại cái còn lại gọi là BOP ạ. Là những bộ phận hỗ trợ.
매스 밸런스, 워터 밸런스, 케미컬 밸런스, 뭐 여러 가지 에너지 밸런스, 되게 많은 밸런스가 있는데 하나하나 설명을 좀 드리겠습니다. có rất là nhiều cân bằng và cân bằng nhiệt là ví dụ như là cân bằng năng lượng, cân bằng nước ạ. 자, 히 밸런스에는 영향을 미치는 거는 보일러부터 스택까지, 보일러에서 버너에서 스택까지 에너지가 전달되는 모든 프로세스가 히 밸런스에 영향을 미칩니다. Cái cân bằng nhiệt, cái heat balance này nó sẽ ảnh hưởng đến toàn bộ những cái khu vực từ boiler đến cái khu vực mà truyền năng lượng ạ. 열과 에너지가 지나가는 모든 프로세스는 히 밸런스에 영향을 미치는데요. Toàn bộ những cái phần mà nó liên quan đến nhiệt cũng như là năng lượng đi qua thì nó sẽ bị ảnh hưởng bởi cái heat balance, cái cân bằng nhiệt. 어떤 요소들이 밸런스에 영향을 미치는지는 하나하나 설명을 드릴 거고요. Thì những cái yếu tố nào nó ảnh hưởng đến cái cân bằng nhiệt thì thầy sẽ giải thích từng yếu tố một ạ. 일단 가장 큰 에너지 로스는 컨덴서, 복수기에서 일어납니다. Đầu tiên là cái ảnh hưởng nhiều nhất thì nó sẽ là cái condenser, nó là cái bình ngưng ạ. 그리고 파이프도 대류 현상에 의해서 열이 손실돼요. Ngoài ra thì các cái đường ống nó cũng dẫn đến ảnh hưởng, cũng có thể ảnh hưởng đến việc là mất nhiệt ạ. 그래서 다시 한번 말씀드리면 에너지가 지나가는 열과 압력이 지나가는 모든 프로세스는 밸런스에 영향을 미칩니다. Thì như là thầy nói là toàn bộ những cái phần nào mà nhiệt này, rồi năng lượng hay là có áp suất đi qua thì nó sẽ ảnh hưởng đến việc nó sẽ bị ảnh hưởng bởi cân bằng nhiệt. 이 페이지는 넘어가고요. Bỏ qua cái test này. 그래서 언어에서 화염이 형성을 되잖아요. 화염이 형성이 돼요. 화염. Đầu tiên là cái burner nó sẽ tạo ra một cái luồng xoáy như kia đầu tiên. 인슐레이션 하도 열이 손실되고요. Ở phần insulation thì nó cũng sẽ làm tổn thất một lượng nhiệt ạ. 화염이 순환을 하는데 컨벡스라고 해서 대류 에너지, 대류. 화염이 위로 아래로 돌면서 대류라는 말 알아요? 돌아가는 거. 대류. Như vậy thì nó là 대류 과정에서도 에너지 손실이 cái 일어나요. file mưu này khi mà nó quay như vậy ạ, thì nó cũng sẽ làm ảnh hưởng đến việc mất nhiệt ạ. 그리고 최종적으로 보일러를 나간 증기가 복수기 터빈을 돌리고 복수기를 돌아가는 모든 과정에서 에너지가 손실됩니다. Rồi từ khi nào nó đi qua boiler, những cái hơi nước mà đi qua boiler rồi đi qua tua bin rồi quay ngược lại bình ngưng thì toàn bộ quá trình đấy nó cũng sẽ làm tổn thất nhiệt ạ. 그리고 이 손실된 에너지를 뺀 게 발전소의 효율입니다. Và toàn bộ những cái phần năng lượng nó bị tổn thất đấy thì mình trừ đi nó sẽ là vai vào cái hiệu suất của phát điện của mình. 예를 들면 온도 보일러에서 나온 증기는 터빈을 가면서 온도와 압력이 정화되고요. Ví dụ như là cái hơi ra khỏi lò hơi này, hay là cái hơi đi vào tua bin thì nó cũng sẽ làm nó sẽ bị tổn thất nhiệt ạ. 각각 0.88 그러니까 12%, 뭐 16, 14, 뭐 3% 이런 식으로 2% 이런 식으로 에너지가 손실이 돼요. Thế nên hiệu suất lò hơi ví dụ nó chỉ còn là 0,88, tức là nó mất đi 12% này, hoặc nó mất đi 14%, mất đi 3%, mất đi 2% cho từng phần ạ. 그래서 결론적으로 이 0. 얼마의 손실을 다 곱한 값이 최종 효율이 됩니다. Và cuối cùng thì cái phần là cuối cùng thì mình nhân toàn bộ những 다시 이 손, 아니 아니요 제가 말 안 했어요. 제가 말해 저는 보는 거잖아요. Và cuối cùng mọi người phải nhân để thấy phần cuối là ta nhân toàn bộ 0.88, 0.86, 0.97, 0.98 ấy, nó sẽ ra một cái phần trăm, 15% hiệu suất ạ. 이 공식은 굉장히 보기가 좀 안 좋아서 죄송한데 Cái công thức này thì nó nhìn nó hơi khó một chút ạ. 그래서 지금부터는 엑셀을 통해서 차근차근 관계를 한번 실습을 해보겠습니다. Thế thì từ cái công thức này thì thầy sẽ có thành một cái file Excel thì mình sẽ thực hành trên cái file Excel để nó sẽ dễ hơn. 한 3분 정도
보시면서 엑셀을 다운받으시거나 메일로 받으시면 좋겠습니다. 원하시는 분은. Mọi người đã có file Excel từ thầy sẽ cho mọi người khoảng 2-3 phút đấy. Em gửi cho ai có từ này hết. Em gửi rồi ạ. 아니면 그냥 Em 부셔도, gửi cho bên vận hành rồi ạ. Em gửi cho bên vận hành, còn ai bên 그냥 부셔도 문제는 없습니다. mọi người có thể nhìn cũng được nếu mà ai không cầm máy tính ạ. Còn có mọi người có ai chưa nhận được file Excel thì sẽ lấy từ Zalo của em. Có ai cần không ạ? Không ạ? 받을 수 없어요. 아니요, 제가 다 전달했어요. 아까 이미 수업. 아, 예. 네, 미리 준비해 주셔서 감사하고요. 자, 그러면 밸런스는 같다고 했는데 Thầy đã nói là 13 lần, tức là nó sẽ là cân bằng, nó sẽ bằng nhau đúng không ạ? 그래서 결국은 이퀄이거든요. 모든 밸런스는. Thế là cuối cùng là cái cân bằng nó sẽ phải bằng nhau hết, bằng qua dấu bằng vậy. 그 밸런스가 어떤 게 있냐면은 첫 번째가 킥 밸런스고요. Về cân bằng này là cái gì là đầu tiên sẽ là cân bằng nhiệt. 들어오는 에너지와 나간 에너지의 총합은 같습니다. Tổng toàn bộ năng lượng đi vào thì nó sẽ phải bằng cái năng lượng đi ra. 석탄이 가지고 있는 열 에너지가 압력과 Đầu tiên là 압력 증기로 변환되고요. nhiệt từ than đi thì nó sẽ tạo thành áp suất và nhiệt đúng không ạ? 이 열 압력 에너지는 터빈에서 회전 운동 에너지로 전환이 되고요. Áp suất và nhiệt này nó sẽ làm quay tuabin. 그리고 회전 운동 에너지는 발전기를 거쳐서 전기 에너지로 변환됩니다. Quay tuabin xong thì nó sẽ qua máy phát điện để nó tạo thành điện đúng không ạ? 그 다음에 워터 플로우에서 복수기라든가 또는 굴뚝, 스테게나 이런 데서 에너지가 손실이 생기고요. 손실. 각 단계별로 손실이 Sau đó 생깁니다. cái hơi này nó sẽ quay ngược lại là đường ngưng hoặc là nó sẽ đi qua ống khói. Từ cái các cái giai đoạn này thì nó sẽ có tổn thất theo từng cái giai đoạn. 이게 힙 밸런스의 기본 개념이고요. 그 다음에 매스 밸런스를 보겠습니다. Thì đây là cái định cơ bản của cân bằng nhiệt ở trong tiếp theo là cân bằng khối lượng mass balance. 매스 밸런스는 물질 밸런스라고 합니다. 물질. Thì là cân bằng khối lượng. 역시 들어온 양의 총합과 나간 양의 총합이 같은데 Thì lượng đi vào nó sẽ phải tổng lượng đi vào thì nó sẽ phải bằng tổng lượng đi ra. 공기와 합쳐진 연료의 양은 Thì lượng của nhiên liệu đi vào cộng với là không khí á, 굴뚝으로 배출되는 물질과 thì nó sẽ phải bằng những cái khối lượng đi ra khỏi cái ống khói là khí thải. 날아가는 비산재 그리고 바닥에 남는 바파메시의 총합과 같습니다. Thì nó sẽ bằng khí thải đi ra ống khói cộng với cho bay cộng với là cho đáy á. 그 다음은 워터 밸런스고요. Tiếp tục sẽ là phần nguồn nước. 워터 밸런스는 총 물의 양은 Thì nó sẽ bằng tổng lượng đi vào nước đi vào 증발되는 양, và tổng lượng nước đi vào nó sẽ bằng là 블로우다운 날려 보내는 양, nước mà bay hơi lên này cộng với là mình xả đáy này 보충수, cộng với nước bổ sung vào 그리고 손실이 있는데요. và cộng với cả cái lượng nước vừa bị tổn thất á. 발전소에서는 스팀이나 액체 유출이 어디선가는 일어나기 때문에 항상 보충수가 들어가고 로스는 0.1에서 1% 정도에 해당합니다. Thường ở trong nhà máy phát điện thì lúc nào cũng sẽ có tổn thất ví dụ như hơi hoặc là một vài cái nào đó thế là mình sẽ phải có nước bổ sung cộng với tổn thất thường tính là khoảng 0.1% nước mà 그다, bị tổn thất. 그 다음은 전력 밸런스입니다. Tiếp theo là sẽ là cân bằng điện ạ. 총 발전량은 tổng lượng điện mình phát ra 내부 부대 설비를 돌리는 컨섬션 nó sẽ bằng cái phí phụ trợ 그리고 넷 아웃풋 개통에 물리는 출력을 더한 값입니다. xin lỗi là tức là điện phát ra thì nó sẽ bằng điện tự dùng ở bên trong dành cho các bộ phận cộng với là phát điện dòng. 컨버스천 밸런스라는 거는 케미칼의 총합이 같다는 말인데 Combustion balance là cân bằng cháy ạ, thì nó sẽ bằng tổng Hóa- cái hóa chất ạ. 화학식에 의해서 들어온
케미칼 구성 요소 원소는 나가는 구성 원소의 총합과 같은데 형태가 바뀌게 됩니다. tức là nó sẽ là cân bằng của hóa chất ấy. Thì cái hóa chất thì nó sẽ cân bằng nhau, chẳng qua là nó sẽ chuyển theo một cái hình thái khác thôi ạ. 예를 들면 연료 안에 C 탄소 성분이 대기 중에 O와 만나서 Ví dụ như là C có trong carbon ở trong nguyên liệu, còn với cả là O2 của không khí á, CO2가 되고요. thì nó sẽ thành là CO2 ạ. 연료 안에 H 하이드로겐 성분이 수소 Hydrogen có ở trong 성분이 산소와 만나서 H2O 물이 되는 이런 구성입니다. vì nó là hydrogen ở trong nguyên liệu, chẳng hạn nó sẽ gặp với cả là O trong không khí thì nó sẽ thành H2O ở trong nước ạ. 케미칼 밸런스는 우리가 주로 이제 후단, 그러니까 공기 정화 설비, 배기가스 정화 설비나 이런 데서 쓰이는 케미칼의 양이 들어간 양과 그 다음에 제거된 양이 같다는 개념입니다. Cân bằng hóa chất là tổng bộ những hóa chất mà sử dụng nước hoặc các từ khác thì nó tổng đầu vào phải bằng cái tổng ra cộng với một cái phần nữa. 유사한 개념으로 에미션 밸런스가 있는데요. Và tiếp xuống mà có đến các phần phát thải emission balance ạ. 이거는 연료 안에 유해 화학 물질, Là những cái phần mà khí độc hại là khí có trong nhiên liệu của mình ạ. 탄환, 그러니까 황산화물, 질소산화물 등이 제거가 되는데 Thì lúc đấy mình sẽ loại bỏ ra ngoài, đúng không ạ? Mình sẽ loại bỏ sót và loại bỏ nóc sẽ ạ. 이거는 환경 설비의 효율과 관계가 있습니다. Thì nó sẽ có mối quan hệ với cả cái hiệu suất của cái phần mà mình loại bỏ, loại bỏ sót và loại bỏ nóc ạ. 즉 석탄 안의 유해 물질은 제거되는 양과 밖으로 나가는 양의 총합입니다. Thì nó sẽ là những cái phần chất độc hại có trong nhiên liệu, và đầu vào thì nó sẽ phải bằng cái phần mà mình loại bỏ được cộng với phần mình phát ra môi trường. 그래서 에미션 밸런스의 제거 양이 제거 효율이 되게 됩니다. Thế nên nó sẽ bằng hiệu suất của việc mình loại bỏ sót và nóc và hiệu suất của cái FGD và cái SCI đó. 엑서지 밸런스는 에너지 밸런스라고 하는데 Cân bằng năng lượng, cân bằng exergy 마찰이나 대류, là nó sẽ bằng ví dụ như là ma sát hoặc là đối lưu ạ. 등에 의해서 파괴되는 에너지가 Nó sẽ tạo ra những cái năng lượng phá hủy. 출력과 더해진 값입니다. Năng lượng đi ra thì nó sẽ bằng tổng năng lượng đi vào. 예를 들면 보일러 안에서 화염이 형성이 될 때 화염, 불꽃, Ví dụ như ở trong boiler nó sinh ra những cái lửa. 뜨거운 에너지가 뜨거운 게 올라가고 찬 게 내려오잖아요. Ví dụ là năng lượng phần nóng nó sẽ đi lên và phần lạnh nó sẽ đi xuống dưới. 그리고 그 과정에서 모이스처 컨텐트, 수분 함유량, 이 에너지를 잔열이라고 알아요? 잔열. 레이턴트 킷이라고 하는데요. 레이턴트 킷. 내재하고 있는 열. 그 수분 수증기가 잔열, 레이턴트 킷이 에너지를 뺏어가요. Ví dụ thì một phần là độ, nghĩa là những cái độ ẩm ở trong nước thì nó cũng lấy đi một phần năng lượng ạ. 그런 거를 컨벡션 에너지 로스라고 합니다. 대류 에너지 Thì nó sẽ là cái tổn thất năng lượng đối lưu. 그 다음에 퓨얼 밸런스가 있고 Tiếp tục sẽ là có cân bằng nhiên liệu ạ. 석탄이 미군 그라인딩 돼가지고 들어오면은 Ví dụ như năng lượng than khi mà mình đưa vào ạ, 사용되는 양, 저장된 양, thì sẽ phải bằng năng lượng mà nó than mình khi mà mình đưa vào nó sẽ tổng của nó sẽ phải bằng là cái số lượng than tiêu thụ cộng với số lượng than mà tồn kho cũng như là cộng với cả số lượng của đất. 그리고 이송되는 과정에서 날아가는 손실분이 있습니다. Cái phần tổn thất là ví dụ như phần trong lúc mình vận chuyển than nó có thể gây ra tổn thất. 여기서는 손실량을 손실률을 계산하고 관리를 하게 됩니다. Tức là lúc này mình sẽ phải phân tích cái lượng tổn thất và quản lý cái lượng tổn thất này. 어베일러티 밸런스는 가동률이고요. Cuối cùng là cân bằng sử dụng ạ.
가동률은 가동 시간과 가동을 하지 않는 시간의 합이고요. là cái tổng nó sẽ bằng tổng thời gian, nó sẽ bằng là cái tổng thời gian mình vận hành cộng với tổng thời gian mình không vận hành. 여기는 아웃티지 세우는 시간, Ví dụ thời gian mình ngừng máy này, 풀 그러니까 저기 뭐야 완전 부하 가동, 풀 부하 가동, và lúc vận hành tại hoàn toàn. 그리고 부하를 줄이는 저부하 운전 가동이 있습니다. Và có lúc mình vận hành với công suất giảm thì là đấy là tổng toàn bộ. 그리고 이미 들어보신 분도 계시겠지만 여기서는 우리가 EOH라는 개념을 쓰는데요. 그리고 들어보신 분, 지난주에 저하고 들어보신 분은 아시겠지만 저기서의 가동 시간은 정비를 할 때 EOH라는 개념을 쓰고요. Giống như là tuần trước ai đã học bài của thầy thì sẽ nhớ là cái thời gian biến đổi đúng không ạ, là cái thời gian EOS ạ. 가동 시간은 실제적인 시간의 흐름만을 재는 게 아니라 EOS là cái thời gian mà như tuần trước thầy đã nói rất là nhiều, nó không phải là cái thời gian hoạt động của mình bao nhiêu mà nó sẽ trở thành thời gian EOS. 플랜트에 셧다운이 있으면 거기에 대해서 페널티를 주는 거고요. Thì nếu mà trong thời gian tổng nó sẽ bằng tổng thời gian hoạt động của cái máy đấy cộng với là trong lúc mà máy nó phải khởi động lại thì sẽ có một cái thời gian phạt, thì mình sẽ phải cộng là tổng thời gian hoạt động cộng với thời gian phạt. equivalent operation hour라고 하고 Rồi đấy, EOS của nó sẽ là viết tắt đấy. Incubation Operation Hour. 그래서 예를 들어서 thời gian hoạt động cân bằng. 플랜트가 10시간, 10시간 걸렸으면 거기다가 쇼티지 횟수하고 손실 더해주는 거거든요. Thì thời gian EOS này nó sẽ được tính là ví dụ như mình vận hành của cái máy nào đấy và vận hành nhà máy 10.000 giờ 예를 cộng 들어서 với cả là cái thời gian mà cộng với cả cái số lần mà máy nó phải hoạt động lại, tức là máy nó sẽ khởi động lại nhân với là cái lượng tổn thất, tức là cái gọi là cái chỉ số bị phạt ạ. 10번의 스탑이 있었으면 그게 기계에 미치는 부하를 고려해서 이렇게 페널티를 주는 그런 개념입니다. Ví dụ như là mình phải khởi động lại máy nó bị ngừng 10 lần, khởi động lại 10 lần và mỗi lần này nó sẽ có tổn thất là ví dụ như là 100 giờ chẳng hạn, thì mình sẽ phải bằng là 10.000 cộng với cả 10 nhân với cả 100 đúng không ạ? 이렇게 여러 가지 석탄화력 발전소의 밸런스에 대해서 그냥 그렸는데요. 밸런스. Thầy đã giải thích qua những cái cân bằng có trong từng một phần của phát điện ạ. 이 중에서 가장 중요한 거는 효율하고 연계되는 키 밸런스입니다. Cái quan trọng trong tất cả những yếu tố này quan trọng nhất chính là cái heat balance, cân bằng nhiệt, nó ảnh hưởng đến hiệu suất của cái máy. 그리고 그 다음으로 중요한 거는 매스 밸런스라고 할 수 있고요. Tiếp theo quan trọng tiếp theo là cân bằng của mass balance. 발전소의 운영 경제성하고 관련돼 있습니다. Cái phần mass balance nó sẽ liên quan đến cái hiệu suất kinh tế của nhà máy ạ. 이 연료는 당연히 돈이고요. Tất nhiên là nhiên liệu thì nó sẽ liên quan đến tiền rồi đúng không ạ? 에미션의 양이 많아지면 거기에 들어있는 유해 물질을 잡는 케미칼, 화학 비용이 들어갈 거고요. Và ví dụ như là khí thải emission ấy, thì nếu mà nó thải ra nhiều khí độc thì sẽ phải mất nhiều chi phí hóa học để mà khử cái đoạn khí đấy ra khỏi khí thải. 날아가는 비산재와 바닥에 가라앉는 바타메쉬를 처리하는 것도 비용이 듭니다. Rồi chi phí xử lý cho bay hay là cho đáy thì nó cũng là gọi là tổn thất liên quan đến kinh phí ạ. 참고로 한국에서는 이 재를 재활용을 하기도 하지만 경제성이 부족해서 실제로는 돈이 들어가는 그런 아이템이 되는데 Ví dụ ở Hàn cho bay hoặc cho đáy thì họ cũng có tái sử dụng lại nhưng mà cũng không phải là tái sử dụng lại 100%. Thì
한국 기준으로 바닥재를 처리하는데 1톤에 약 100톤이 들고요. Như ở Hàn Quốc ví dụ như để xử lý 1 tấn cho đáy thì sẽ mất khoảng 100 đô. 플라이애쉬는 처리하는데 약 150톤의 비용이 듭니다. Còn xử lý cho bay thì sẽ mất khoảng 1 tấn của nó là khoảng 150 đô. 그 이유는 플라이애쉬는 밀도가 낮아서 볼륨이 크기 때문입니다. Tại vì cho bay thì bao giờ cái tổng khối lượng của cái tổng dung lượng của nó sẽ to hơn nó nhẹ. 그래서 애쉬폰드, 회 처리장, 회사장이 있는 경우는 다르지만 통상적으로 이거를 처리하고 운반하는데 비용이 되기 때문에 발전소 운영 비용에서 큰 부분을 차지합니다. Thường nếu mà nhà máy nào mà có khu vực xử lý cho riêng thì không nói gì, nhưng mà nếu không có ấy, thì cái chi phí xử lý cho này, cho đáy cũng là cho bay là một phần chi phí khá là lớn để chúng ta phát hiện. 그 다음에 워터 밸런스는 사실 경제적으로는 크게 중요하진 않고요. Còn về cân bằng nước thì nó cũng không liên quan đến hiệu suất kinh tế cho lắm. 로스를 관리해야 되거든요. Thường là mình sẽ phải quản lý cái tổn thất nước. 이게 리크가 생긴다는 거는 리크가 로스가 많다는 거는 어딘가 새거나 흘리는 게 있다는 거고 Thường là nếu mà tổn thất nó càng lớn tức là nó đang bị rò rỉ hoặc nó đang bị mất ở đâu đó. 그래서 거기에 따라서 또한 열도 유축이 될 수가 있거든요. Liên quan đến rò rỉ nó cũng sẽ ảnh hưởng đến việc là tổn thất cả nhiệt nữa. 하여튼 발전소의 에피션시를 내기할 때 기본적으로는 히 밸런스고요. Cái quan trọng nhất ở nhà máy phát điện sẽ cân bằng nhiệt. 그리고 나머지는 사실 설계 사항이기 때문에 운전 과정에서 어떻게 관리할 수 있는 여지는 적습니다. Còn những cái phần còn lại từ phần số 4 từ electrical balance từ cân bằng điện thì thường là nó sẽ ngay từ lúc thiết kế cũng như là lắp đặt của nhà máy của mình nó đã cố định rồi, nên là việc mà mình thay đổi nó trong lúc vận hành thì không có nhiều. 그래서 운전 관점에서는 열 효율을 최대한 높이는 거 Trong lúc vận hành quan trọng là mình sẽ phải tăng cao nhất được cái năng suất nhiệt của mình. 연료 사용량을 최소화하고 유해 물질 배출과 재발생을 최소화하는 거 Quan trọng nữa là mình để làm thế nào để tăng hiệu suất nhiệt và sử dụng ít nhiên liệu nhất, cộng với việc là khí thải ra ít khí thải độc ra nhất, cộng với việc là tạo được ít cho bay cũng như là cho đáy. 그리고 블로우 다운을 최대한 줄여서 워터 손실을 막는 거 Và mình giảm được cái xả đáy để giảm được ít nhất cái việc là sản xuất nước ạ. 요 세 가지가 키 핵심 밸런스 관리 사항이 되겠습니다. Thì đây là những cái ba cái yếu tố này, ba cân bằng nhiệt nhưng mà cũng như cân bằng nước, nó là ba cái yếu tố quan trọng trong việc mình quản lý cân bằng của một nhà máy. 하여튼 이 중에서 하나를 고른다면 제일 중요한 거는 당연히 히 밸런스고요. Và nếu mà trong ba cái này quan trọng nhất thì vẫn là cái heat balance là cân bằng nhiệt là quan trọng nhất. 히 밸런스 위주로 계속 얘기를 해보겠습니다. Tiếp tục là thầy sẽ nói thêm nhiều hơn về cái phần cân bằng nhiệt. 발전소의 히 밸런스를 저하시키는 즉 로스는 어떤 항목이 있냐? 로스. Là những cái nhóm tổn thất có ở trong cân bằng nhiệt là cái gì ạ? 오일라에서 되게 많은 로스가 일어나는데요. Đầu tiên là có tổn thất về lò hơi là có những hạng phổ nhất. 훌루가스 로스고요. 이거는 Ví dụ như là tổn thất khí thải. 굴뚝에서 열 손실이 일어나는 거고요. Thì nó sẽ là phần nhiệt nó bị tổn thất thông qua là thải khí qua cái ống khói ạ. 4에서 8% 가장 큰 포션을 차지합니다. Thường là sẽ tổn thất khoảng 4-8%. 아까 설명드린 바와 같이 연료 속에 있는 수분으로 인해서 그 수분이 자면 레이턴트 힛을 뺏어가는 로스가 생기고요. Thì sẽ có tiếp tục là tổn thất do độ ẩm trong nguyên liệu ạ. Thì nhiệt dùng nó sẽ bay hơi độ ẩm sẵn có và độ ẩm của mặt trong than ấy, thì nó sẽ dẫn đến là tổn thất nhiệt. Tổn thất này là 1-3% ạ. 1에서 3%에 해당됩니다. 1-3% tổn thất do độ ẩm trong nguyên liệu ạ. 여기는 연료 속의 모이스처 컨텐트, 수분 함유량을 얘기하는 거고요. Thì nó sẽ là tổng cái số lượng ẩm có trong nguyên liệu. 그 다음에 하이드로겐 로스가 있는데 이건 뭔가 하면 Và tiếp tục là tổn thất do cháy hydrogen.
H 분자가 O2와 만나서 H2O로 물이 생성이 돼서 그 물이 뺏어가는 에너지를 얘기하는 거예요. thì nó tôi thầy nói từ rồi là H ở có trong nguyên liệu gặp với thật là O của không khí nó sẽ tạo thành H2O tức là tạo thành nước ạ. Thì phần tổn thất này là do là cái nước tạo thành này 로스의 1~2%를 차지하고요. khoảng 1 đến 2%. 그리고 대기 중에 공기 중에 수분 Và cũng có thể là tổn thất do cái độ ẩm có ngay ở trong không khí ạ. 세 가지가 물과 수분과 관련된 건데 Thì có 3 cái phần tổn thất liên quan đến độ ẩm đúng không ạ? 상식적으로 물이 많은 열도를 태우려면은 손실이 많아지잖아요. 물을 없애야 되니까. Thường là đây là một cái kiến thức khá cơ bản. Nếu mà độ ẩm trong nguyên liệu nhiều thì chắc chắn là mình sẽ cần nhiều nhiệt để thoát độ ẩm ra trong khỏi nguyên liệu. 대기 중 수분 로스는 상대적으로 작지만 Còn tổn thất có do độ ẩm có trong không khí thì nó lượng là nhỏ nhất. 수분과 관련된 로스를 합치면 거의 굴뚝하고 맞먹을 정도로 큰 비중을 차지합니다. Tuy nhiên khi mà mình cộng 3 cái phần tổn thất do độ ẩm ấy, từ 1, 2, 3 thì nó cũng lớn ngang với cả còn tổn thất do khí thải đi qua để có đó. 강열 감량이라고 설명이 안 되죠. 이그니션 로스라고 하는 게 있는데 그냥 한국어로 하면 제가 이 찾을게요. 강열 감량이라고 찾아보세요. 강열 감량. 강열 감량. 강열 감량. 강열 강열 Nó 감량. là độ mất khi nung tức là độ không hiểu là hao hụt khi mà nung ấy. 그래서 C 성분이 완전히 연소가 되기는 불가능하거든요. Thường là cái C 탄소. carbon á, để mà đốt cháy được nó hoàn toàn thì gần như là không thể. 미완성 연소되지 않고 배출되는 카본의 양을 강열 감량이라고 하고요. Cái phần carbon mà nó không được đốt cháy hoàn toàn thì nó sẽ gọi là độ mất khi mà đốt cháy ạ. 여기서는 0.2에서 2%지만 연료에 따라서 차이가 큽니다. Thì thường là nó sẽ mất khoảng 2%. 예를 들면 성상이 균일하지 않은 폐기물을 태울 때는 5%에서 10%까지도 올라가고요. Còn ví dụ như là nó sẽ cao hơn ví dụ trong trường hợp về nhà máy đốt cháy nhiên liệu rác thải ấy, thì nó có thể lên đến 5%. 한국에서 법정 상한선은 5%고요. Thường ở Hàn Quốc là cái tổn thất do carbon chưa cháy này thì nó quy định là dưới 5%. 정기적으로 이걸 어떻게 하냐면은 재를 타고 남은 재를 가져가서 다시 태워요. Thường là họ sẽ kiểm tra một cách nào là những cái phần cho đốt xong nữa nó còn thì họ sẽ cầm lại họ để đưa ra ngoài họ đốt lại một lần nữa 그리고 무게를 비교해요. và sẽ so sánh cái khối lượng. 100이라는 만큼의 재를 가져갔는데 5분에서 다시 태우니까 95만큼 중량이 줄었으면 5%가 강열 감량입니다. Ví dụ như là mình cầm ra là 100% điện, sau rồi ví dụ 1 cân điện mình đốt xong còn 9 nặng 5 tức là nó tổn thất nghĩa là nó vẫn có thể đốt được thêm 5% đúng không? Thì đây là chính là cái tổn thất carbon chưa cháy là 5%. 그래서 정기적으로 샘플링 검사를 한국에서는 합니다. Thế nên là ở Hàn Quốc là họ sẽ kiểm tra sample theo từng thời gian quy định, họ sẽ cầm cho để họ đốt lại và để kiểm tra cái độ khối lượng chênh lệch. 라디에이션과 컨벡션은 아까 설명드렸는데 외피 껍데기를 통해서 나가는 게 라디에이션. Về tổn thất bức xạ và tổn thất đối lưu và tổn thất nhiệt từ các bề mặt bên ngoài là hơi đấy. 오일라 옆에 가면 막 뜨겁잖아요. 그게 다 에너지 로스예요. Ví dụ như là bên ngoài cái cỏ cái lò bao giờ nó cũng rất là nóng thì nó cũng là một phần tổn thất nhiệt. 그리고 컨벡션은 아까 말씀드린 대로 대류, 서큘레이션을 하면서 없어지는 에너지. Convection nó chính là cái tổn thất đối lưu, tổn thất xoay ở trong. 그리고 블로우 다운 시에 에너지가 날아갑니다. Ví dụ như tổn thất do xả
그래서 이게 각각 저기 강열 감량 뭐 이런 것들이 이좀 뭐 0.5에서 1.5, 3% 정도로 에너지를 뺏어갑니다. tùy theo từng hạng mục thì thấy là nó có thể tổn thất là nhỏ hơn 0,5%, nhiều là đến 1,5%. 그래서 보일러 로스를 이렇게 8가지로 설명드릴 수가 있는데 Là tổn thất lò hơi có 8 yếu tố như vậy. 뭐 사실 가장 큰 에너지 로스는 증기를 물로 바꾸는 복수기 컨덴서에서 발생을 하고요. Nhưng mà tổn thất nhiệt nhiều nhất vẫn là tổn thất nhiệt tại cái bình ngưng. 그래서 한국 같은 경우는 이 에너지를 회수하기 위해서 여러 가지 방법을 합니다. 방법을 씁니다. Rất là sẽ sử dụng nhiều phương pháp để gọi là lấy lại nhiệt từ cái quá trình này. 스마트팜이라고 아마 베트남에서는 저기 필요가 없겠지만은 추운 겨울에 채소나 과일을 기르기 위해서 에너지가 필요한데 이런 열을 가지고 그런 발전소 옆에다가 큰 공장을 지어서 비닐하우스를 지어서 공급을 해요. Ví dụ như họ có thể dùng cái tổn thất ngay tại này bằng cách là ở Smart Farm là nông trại thông minh ấy, thì họ sẽ sử dụng là ví dụ mùa đông ở Hàn Quốc thì rất là lạnh thì họ sẽ trồng họ sẽ trồng rau củ quả bằng nhà kính ở ngay cạnh nhà để phát điện và sử dụng những cái nhiệt phát ra như này để mà trồng rau củ quả ở mùa đông. 그리고 도시에 있는 작은 발전소에서는 이 에너지를 이용해서 사우나나 수영장을 만들어줍니다. Còn những cái nhà máy điện nhỏ mà nó ở gần thành phố ấy, thì họ sẽ sử dụng nhiệt này bằng cách sử dụng nhiệt từ hơi này bằng cách là họ làm nên sauna, ví dụ là gọi là tắm hơi hoặc là bể bơi mùa đông. 그리고 마찰열, 새는 거, 뭐 이런 것들도 전부 다 에너지로 쓰고요. 터빈에서. Và ngoài ra ở tua bin có tổn thất ở trong nội bộ của tua bin, ví dụ là do ma sát này hoặc do dầu dỉ. 그 다음에 스팀을, 그러니까 보일러를 가동하거나 세울 때도 에너지 로스가 생기고요. Ngoài ra có loại tổn thất từ các bộ phận phụ trợ, ví dụ như là có thể tổn thất hơi khi mà khởi động hoặc khi mà làm ấm. 기본적으로 전기 에너지는 상당히 효율이 안 좋은 에너지예요. Thường là ngoài ra tổn thất ở những cái bộ phận phụ này thì nó khá là nhiều và thay đổi nhiều. 연료를 연소해서 증기로 만들면 90%대의 효율이 나오는데 이거를 전기로 만들면 30%대밖에 효율이 안 나와요. Thường là đốt nhiên liệu tạo thành năng lượng nhiệt thì nó sẽ ít nhất là cũng phải đạt 90% tạo thành nhiệt. Nhưng mà từ năng lượng nhiệt này quay về thủy điện ấy, thì cuối cùng là nó cũng chỉ còn lại được khoảng 30% 초과, 30%, 30에서 40. khoảng 30 đến 40% thôi. 그래서 나중에 보여드리겠지만 가장 효율이 좋은 발전소도 40%를 넘기기 힘듭니다. Thường là cái hiệu suất của một nhà máy điện cao nhất nó cũng chỉ đến 40%, để cao hơn 40% là khá là khó. 그러면 여기까지 로스를 알아봤고요. 다음은 효율을 말씀드릴게요. Bây giờ thì thầy sẽ giải thích thêm một phần hiệu suất. 여기서는 상세하게 어떤 파트에서 얼마나 로스가 생기는지를 각각 알아본 거고요. Như cái phần lần trước là từng theo cái hạng mục nó sẽ cái tỷ lệ mà nó bị tổn thất là bao nhiêu rồi thì đã xem qua rồi đúng không? 요거를 큰 카테고리로 보겠습니다. Bây giờ thì mình sẽ chuyển qua các cái hạng mục nó lớn hơn một chút ạ. 결국은 전체 에너지에서 로스를 뺀 게 효율입니다. Cuối cùng thì là phần hiệu suất ạ. Hiệu suất chính là cái để tính ra được phần nào hiệu suất nhiều nhất ạ. 그래서 앞에 있는 표를 정리를 하면 이렇게 되는데요. Thì những cái đây là một cái phiếu, đây là một cái bảng tính toán dựa trên cái bảng vừa rồi phần tổn thất ạ. 복수기, 증기를 물로 만드는 거, Bình ngưng 플루가스 4에서 6%, khí thải nó sẽ là bình ngưng là 50 đến 58%, khí 열- thải sẽ là 46%. 연료 속의 수분과 대기 속의 수분 아까 말씀드린 세 가지 합이 3에서 5%, Rồi độ ẩm là ví dụ có trong nhiên liệu là do không khí thì nó sẽ khoảng 3 đến 5%. heat loss not inflamed 는 아까 강열 감량을 얘기합니다. 강열 감량. Là cái tổn thất nhiệt do là không cháy hết ạ. Thì là nó
컨벡션은 대류 에너지. rồi lưu gọi là khoảng 0,5 cho đến là 0,5 đến 1%. 애쉬, 블로우다운, 기타 순서입니다. Mình tiếp tục dưới là sẽ đến cho này, đến chạm đáy và đến các phần khác. 여기에서 우리가 관리할 수 있는 로스가 있고 관리할 수 없는 로스가 있거든요. Thì ở đây thì có những cái hạng mục về tổn thất là mình có thể quản lý được, nhưng có những hạng mục mà mình không thể quản lý được. 그래서 디자인으로 바꿀 수 없는, 디자인 때문에 우리가 관리할 수 없는 로스가 있고 운전을 잘해서 관리할 수 있는 로스가 있어요. Tức là có những cái phần tổn thất mà do ngay từ đầu thiết kế mình không thay đổi thiết kế thì mình sẽ không thể nào quản lý phần tổn thất đó. Nhưng mà cũng có những phần tổn thất mà mình có thể giảm nó bằng cách mình vận hành nó tốt thì mình có thể giảm được. 그래서 연료를 잘 건조를 시킨다든가 분쇄를 잘한다든가 Ví dụ như là việc là mình quản lý độ ẩm trong nhiên liệu chẳng hạn, mình giữ nguyên liệu được khô, rồi mình nguyên liệu thì mình làm cho nó là gì nhỉ? Mình nghiền nó tốt ấy, thì là nó sẽ đỡ cháy được tốt, thì đấy là những cái phần mình có thể quản lý được. 방열, 인슐레이션을 잘해서 열이 나가는 것을 Ví 막는다든가 dụ mình ngăn chặn được việc là nhiệt độ nó thoát ra bên ngoài ấy. 그리고 강열 감량을 최소화한다든가 Rồi mình sẽ hạn được cái độ mà carbon nó không cháy ạ. 공기의 함량과 온도를 조절하고요. Ví dụ mình có thể là quản lý được độ ẩm trong không khí, rồi nhiệt độ không khí. 그리고 블로우다운을 최소화하는 운전 같은 건 우리가 관리를 할 수 있는 항목입니다. Ví dụ như là việc blow down, ít đi từ xả đáy, ít đi là những cái phần mà mình có thể quản lý được trong lúc mình hành hành. 그럼 지금부터 실제로 수치를 넣어가면서 히트 웨이트를 한번 해보겠습니다. Đây mình sẽ thử nghiệm thử và tính theo công thức ạ. 일단 히트 웨이트는 뭔가 하면은 단위의 전력을 한 단위의 전력을 만드는데 얼마만큼의 에너지가 들어가냐는 거거든요. Đây mình sẽ có đây là bài tập tính hiệu suất tiêu hao nhiệt ạ. Mình sẽ có phần là suất tiêu hao nhiệt, nó sẽ bằng theo cái công thức mình đặt trên bảng chúng ta. 이게 삽입이 안 되나? 자, 그래서 1kW의 아워, 1kW 아워의 에너지를 만드는데 얼마만큼의 열량이 들어가는가가 킥 웨이트예요. 1kW 1kW 아워는 3,600kJ이고요. 아까 전체 에너지에서 로스를 뺀 게 에피션시라고 했는데 에피션시를 40% 초반이라고 가정을 해보겠습니다. 이 정도면은 뭐 화력발 초소는 굉장히 높은 최고 수치인데 ví dụ mình lấy ví dụ là nó là khoảng 42% đi ạ. 42% là hiệu suất khá là cao trong việc phát điện được. 그러면 힐 웨이트라는 거는 단위 에너지를 만드는데 이거 W 하나 못하고요. 킬로와트 아워를 만드는데 얼마만큼의 열량이 들어가냐는 거잖아요. Thì phần dưới là heat rate là để tạo ra 1 kWh thì là sẽ mất bao nhiêu là năng lượng nhiệt đúng không ạ? 그러면 이거는 식은 얘를 얘로 나눈 거예요. 그러니까 뭔가 하면은 거꾸로 힐 웨이트는 3,600을 0.42로 나눈 8,500의 열량이 들어가야지 우리 설계상의 수치가 나온다는 얘기입니다. Tức là mình sẽ cái số 8.571 nó sẽ bằng là 3.600 chia cho 42% và chia cho 0.42 nhé. Nó sẽ ra được này, tức là để tạo ra 1 kWh mình sẽ phải cần có nhiệt lượng là 8.571. 그리고 발전소의 효율이나 힐 웨이트는 보통 BMCI 기준으로 합니다. Rồi là sẽ theo heat rate là BMCI. Boiler Maximum Continuous Rating BMCI. Nó sẽ Boiler là theo Maximum cái tiêu chuẩn BMCI.
성능 보증은 TMCI 기준이고요. có cái tiêu chuẩn là TMCI là tiêu chuẩn liên quan đến hiệu suất của nhà máy. 요 TMCI, 터빈 맥시멈 크랙 컨티뉴어스 레이쇼고 그 열 관리는 BMCI 기준으로 합니다. 보통. Còn quản lý nhiệt là sẽ vào DMCI. 그래서 다시 한번 옥스 자체 소비를 빼고 현실적으로 31%가 나간다고 하면은 그만큼 매출력을 내기 위한 에너지가 더해지잖아요. Thì cái hiệu suất phát dòng thì mình sẽ lấy nó khoảng là trừ đi cả cái phần năng lượng mà mình phải tự dùng ở trong nhà máy rồi thì nó sẽ còn khoảng lại là 31%. 다시 한번 정리하면은 3,600이라는 게 기본 수치가 있는데 여기서 그로스를 나누기 0.4이니까 파워 7하나고 이거를 다시 0.3으로 나누니까 이게 나오는 거예요, 수치가. Thì tức là đầu tiên là mình sẽ có cái 1 kW trên giờ bằng 3.600 là con số cố định rồi đúng không ạ? Sẽ có hiệu suất phát thô của mình là không cần một ví dụ là 42% nhé. Thì mình sẽ chia ra đầu tiên là mình sẽ có tiêu hao nhiệt đầu tiên là 8.571. Sau đấy thì để ngoài ra mình còn có hiệu suất phát dòng của nhà máy nữa đúng không ạ? Thì để tính ra cái heat rate cuối cùng thì nó sẽ bằng là hiệu suất phát thô chia cho 밑에 히트는 8571 나누기 31이죠. 맞죠? 이거 나누기 0.3하나는 이거. 아, 0.3 하나? 이거 나누기 0.3하나. Hiệu suất ham nhiệt cuối cùng là mình sẽ phải tính trên cái hiệu suất phát dòng ấy, tức là hiệu suất phát dòng của nó mình tính mình đang để nó là 31% đúng không ạ? 31% thì sẽ lấy 3.600 chia cho 31% là chia ra 0.31 thì nó sẽ ra được là 11.612.90. Đúng rồi. Thế là điều đó là hiệu suất của nhà máy con đạt hiệu suất là phản ánh lưới không? 그럼 플러스는 어떤 효율이에요? 아, Vì đạt cho khác chứ cái đó đạt theo như là thật là phản ánh lưới đúng không? 그로스는 에너지 에피션시인데요. 여기서 엑서지라고도 하고 에너지라고도 해요. 몇 번이에요? 저기 첫 번째 시트 네. 7번 À, 발전소가 4번이요, 4번? 첫 번째 시트 첫 번째 근데 시트에 첫 번째 4번? 7번 아 이거 4번, 1, 2, 3. 네. 네 번째 항목이죠. 이거 네 번째 항목. 네. Nó sẽ là cái cân bằng nhiệt ấy. Nó là 발전소 phát điện thô ấy, là nó sẽ bằng là 발전소가 100이라는 전력을 터빈에서 제너레이터에서 생산을 하면은 소원의 전력을 그러니까 발전소에서 자체적으로 사용하는 거 발전소에서 자체적으로 tức là phát 사용하는 거 điện thô ấy, nó sẽ bằng tổng, nó sẽ là tổng toàn bộ mà cái lượng điện mà mình phát ra được từ máy phát điện đúng không? Nó sẽ cái tổng đấy nó sẽ bằng là điện mình tự dùng cộng với cả là điện phát dòng thì nó sẽ ra được tổng là gọi là sẽ phát điện thô. 여기 나오는 여기 모든 기기 모든 보조 여기 있는 모든 보조 기기를 돌리는 거를 옥스 파워라 그래요. 옥스 파워. Tức là toàn bộ những cái máy móc mà mình dùng để dùng điện ấy, sử dụng điện thì nó sẽ gọi là ox power đúng không? thì cái này thôi. Cho nên hỏi thêm câu là cái 1 kWh mà cân bao nhiêu kJ để đốt nóng thì cái này lấy ở đâu? Ừ. Không cái này thôi. Mấy cái 600. 그로스는 옥스 더한 지문이에요? 넷인데 예를 들어서 그로스가 발전기가 100을 생산하면은 자체
자체에서 손의 동력이라고 하거든요. 그러면 10은 발전소에서 자체적으로 쓰는 거고요. Đó, thì thầy đang nói đó cái cross này là nó sẽ bằng off là cái phần zoom thì gọi với điện thoát dòng ấy ạ. Tức là 요게 파는 거예요. 파는 거. 발전, 파는 거. 돈. tức là cross là tổng số mà mình phát ra được. Nó 그래서 sẽ bằng off cộng với net. Net là cái phần mà mình bán điện ra, còn phần mà ví dụ mình bán 90% còn 10% là mình dùng á thì là cross nó sẽ là tổng của hai cái đó. Thì vừa nãy bạn có hỏi là cross là cái gì đấy đúng không ạ? Được không? Thì chấm vào câu này là cái mà bao nhiêu kJ để tạo ra 1 kWh thì cái đó lấy trước đâu? 그 아까 얼마 킬로존이 킬로와트 그 아워 있잖아요. 계산하는 방법 궁금하다. 다시 그러면 네, quay ngược lại. 이거 이해했대요. 그러면 52분이니까 10분 쉬고 할게요. 이거만 설명해주고 쉬어야 될 것 같아요. 이거 설명해 기다려주세요. 기다렸어요. 오케이. 그러면 시간을 좀 부탁하겠습니다. 우리 다 이제 다 힘들어서 근데 이게 원래 이거를 수식을 보여드리고 하려고 했는데 이 컴퓨터가 지금 편집이 안 되거든요. 그래서 컴퓨터를 바꾸고 편집을 하면서 수식을 보면서 할게요. Thế bảo là thầy sẽ phải đánh máy để chỉ ra công thức, nhưng cái máy này nó không đánh được thì mình nghỉ một chút đi cho thầy đổi máy. Không thầy giải thích cho. với bảo công thức thì với bảo